11 năm ngày cưới của chúng tôi. Ok. Lại bye bye. Mọi người biết gì không, là cũng phải gần 8 năm rồi mình mới quay lại sân bay Đào Viên ở Đài Loan đấy. Transit chỉ có khoảng 2 tiếng thôi. Họ sẽ phát cho mọi người một bộ pyjama như thế này để trong quá trình bay thì mọi người có thể mặc và thay cho nó thoải mái hơn. Đã bay được 11 tiếng rồi và khoảng tầm hơn 2 tiếng nữa thì sẽ đến sân bay San Francisco. Mình bây giờ sẽ vào làm các thủ tục như mọi người. Mọi người biết là mình cần nhất gì bây giờ không? Đó chính là đi tắm. 30 tiếng rồi mình chưa tắm mọi người ạ. Rất là nhanh gọn thôi mọi người. Người ta cũng chỉ hỏi mình có đúng một câu là tại sao mình lại đến đây, thì mình cứ trả lời thật nha, là mình đến đây để tham dự event và mình sẽ đến đây khoảng 3 ngày và mình sẽ về vào ngày 11. Người ta cũng không có kiểm tra quá là nhiều những cái giấy tờ gì đâu, thì mình sẽ đi lấy hành lý. Không quên mất cái bảng hành lý nữa ở đây. Túi quà của WWDC năm nay, để mình cùng mở ở bên trong ra xem ở bên trong có những cái gì ha. Nghe long cong này thì mình nghĩ ở trong sẽ biết ngay. Ở trong sẽ có một cái chai nước WWDC này, một cái bình nước chứ. Cái bình nước và mấy cái đồ nhỏ xinh này. Đây là mấy cái sticker. Đúng rồi, mấy cái sticker của Apple. Có một cái huy hiệu đây nữa này. Cũng là những cái huy hiệu. Chúng ta cùng nhau room tour phòng nhá. Thì phòng của mình ấy nhìn ra một cái đường ray tàu. Mình cảm giác như là charm ấy mọi người. Mong là sáng mai khi mà ngoài trời sáng thì chúng ta sẽ nhìn thấy được ở bên ngoài view rất là đẹp. Đường phố mình thấy cũng gọn gàng sạch sẽ lắm. Thì là một cái ghế sofa này, một cái bàn trà, một cái giường. Đó, một khu bàn làm việc. Nói chung là đi xa như thế này thì mình luôn luôn cần có bàn làm việc ấy. Đó, rồi các cái đồ ở đây, ví dụ như là đồ lấy nước. Nước ở đây thì mình sẽ đi lấy ở cái cây chung nhé mọi người, chứ người ta không có nước đóng chai. Đây. Bên này thì là toilet, bật đèn ở đâu ta? Bây giờ là cái giây phút mình mong chờ nhất là được đi tắm. Mọi người chú ý nha, điện ở bên Mỹ sẽ là điện 110V. Cho nên là bạn nào mà mang máy sấy hay là bàn lá các thứ ở Việt Nam đi là không xài được đâu. Mà mọi người phải xài những cái đồ, ví dụ như mọi người mang đi Nhật ấy, thì mình có mang theo một cái máy là quần áo mà bọn mình mua bên Nhật là 110V để xài cho điện ở bên Mỹ. Đó, thì mọi người chú ý cái dòng điện ha. Ban nãy có ăn ở trên máy bay ấy, thì mình cũng không có đói lắm, cho nên là chắc là mình cũng sẽ nghỉ ngơi. Sau đó thì soạn đồ đạc các thứ, tắm rửa và đi ngủ. Mai thì 8 giờ xe sẽ bắt đầu chạy tới Apple Park. Yeah, cuối cùng thì một trong những ước mơ của mình là được đến Apple Park. Tại vì mình là một fan của táo ấy mọi người. Đã thành sự thật rồi. Hẹn gặp lại mọi người vào ngày mai. Và chắc chắn là mình sẽ dẫn mọi người đi cùng ha.
Hello, chào buổi sáng mọi người. Bây giờ đang là 7 giờ kém 15 sáng. Hôm qua thì mình cũng không quá là jet lag đâu, nhưng mà 5 giờ hơn là mình đã dậy rồi. Xong rồi mình ngồi mình làm việc các thứ, xong rồi chuẩn bị đánh răng rửa mặt nọ kia. Bây giờ mình đang chuẩn bị xong đồ rồi, mọi người cũng bắt đầu nhắn tin là rủ nhau xuống ăn sáng. Thì bây giờ là mình sẽ mặc đồ, sau đó thì xuống dưới thôi. Qua đến đây lúc đấy cũng hơi muộn đấy mọi người, cho nên là không nhìn thấy xung quanh. Nhưng mà cái anh tài xế cũng có lúc đưa mình về thì anh còn nói là khu vực này thì tập trung rất là nhiều những công ty. Bản thân những cái trụ sở của những bên công nghệ khác cũng chỉ cách ở đây khoảng tầm 5-10 phút đi xe thôi. Cái sự kiện nó sẽ diễn ra vào lúc 10 giờ địa phương, và mọi người có thể xem trực tiếp tại live trên apple.com ở Việt Nam. Giờ Việt Nam là 12 giờ đêm. Mình thấy xung quanh đẹp quá cho nên là mình đi dạo một tí. Chia sẻ với cả mọi người một chút thì WWDC thì là một cái sự kiện thường niên được tổ chức vào tháng 6 hàng năm của Apple. Đây là một sự kiện thuần về phần mềm mọi người ạ. Và ở đây thì Apple họ sẽ giới thiệu những cái bản iOS mới này, macOS, iPadOS hay là watchOS, hay là những cái công nghệ như là Apple Intelligence hay là Siri mà càng ngày thì Apple họ càng đẩy mạnh về những cái đó. Một năm thì sẽ có 2 sự kiện lớn của Apple. Một là sự kiện WWDC này được tổ chức vào tháng 6, hai là vào tháng 9 khi mà ra mắt iPhone ấy mọi người. Thì khi này mà các bạn media toàn cầu, từ những bạn là lập trình viên này cho đến KOL hay là influencer làm trong lĩnh vực tech, trong lĩnh vực đời sống rất là nhiều. Đấy thì họ sẽ tập trung về Mỹ để mà quảng bá cho 2 cái sự kiện lớn trong năm này là tháng 6 và tháng 9 của Apple. Này thì chúng ta sẽ có Duy Luân dễ thương thật nha mọi người. Dễ thương đúng như tên kênh. Châu Giang, anh Hưng bên VN Express cũng là một fan MU các bạn ạ. Cho nên là những bạn fan cứng MU nha, cho nên anh em tôi rất là đồng điệu với nhau. Kể với Kiên ấy là trước đấy thì anh không có gặp fan MU nào, gặp yêu không xem bóng đá luôn. Thì bọn mình đã tới Apple Park rồi mọi người ơi. Morning. Mọi người đến đây thì ai thứ nhất là cũng đều cảm thấy rất là vui khi mà có mặt trực tiếp tại Apple Park. Cái thứ hai là mọi người cũng rất là mong chờ cái sản phẩm ngày hôm nay khi mà ra mắt là sẽ như thế nào. Ở đây thì mọi người sẽ thấy là có khu vực tổ chức sự kiện ở ngoài trời nhưng mà nó đang khá là nắng. Đó, bên cạnh đấy thì sẽ có khu vực trong nhà thì sẽ có mái đây và sẽ có nơi để mà mọi người coffee break, tea break, mọi người ăn uống rồi nghỉ ngơi ngay bên cạnh đấy luôn. Ok, mình sẽ dẫn mọi người đi vào để khám phá ha. Đây, khu này khu vực coffee. Đó, rồi mọi người có thể order, rồi mọi người có thể lấy các loại soft drink, các thứ ở đây. Đây là một khu vực mà người ta sẽ bày những cái đồ lạnh ấy mọi người, và quầy ăn nóng ở trong kia. Còn ở ngoài trời này thì sẽ là nước với cả khu vực để cho mọi người có thể ngồi ăn. Ok, chúng ta đi vào trong xem có gì không ha. Ok, ở bên trong thì sẽ là khu vực đồ ăn nóng, xong rồi bánh trái các thứ ở trong này. Ok, chắc là chúng ta sẽ lấy một phần đấy. Hi, morning. Yeah, can I get this one? Yeah. Thank you so much. Đây mọi người có thể thấy là ngay đằng sau mình là cái biểu tượng của WWDC năm nay. Bên này thì là một phần cơm nha mọi người. Cơm với bò và trứng. Xin mời mọi người ha. Bây giờ thì mình sẽ làm một ly cà phê. Alright.
Như vậy là mình đã làm xong một ly ame đá. Woo! What it will be like when we're all standing here together next year. Now, I speak, of course, about this being the DC, and it's truly impossible to overstate the impact he's had on the lives of anyone and everyone who developed for Apple's platforms. Myth, the living legend, Tim Cook. Thank you. Oh my God, thank you. Thank you. Thank you. That same creativity will continue to shape experiences that bring people closer together, unlock new possibilities, and change the world in ways we can only begin to imagine. 1, 2, 3 times. Nice. Ready, steady, go. Good morning. Ambitious cross-platform design update ever with Liquid Glass, which made apps and experiences even more expressive and delightful. Like with all major design updates, there's a natural process where we take a bold leap forward and then we continue to iterate. First, iPhone and iPad apps launch up to 30% faster. It's kind of unbelievable that it could get even faster, but the team found a way to preload the key data apps need when you open them, so they're ready to go. Now, new photos appear up to 70% faster. And when you share those photos or other files with a friend using AirDrop, they'll transfer up to 80% faster. And browsing files and transferring them from iPad to an external drive is up to 5 times faster, making it just as fast as the Finder on Mac. It's supported on iPhone 11 and all of the same iPhone models as iOS 26. Shot into spatial scenes with incredible depth and realism, making your memories even more immersive. And you can use those panoramas as your environment, surrounding yourself with a moment that is personal to you. We focused on tackling the things parents are most concerned about, like what content our kids can see, who they're allowed to talk to, when kids have access, and how parents can guide their kids' digital journey. Apple Intelligence that makes your Apple products more personal and useful. A wide range of helpful experiences, from an all-new Siri to intelligent features across your most used apps. And because they're available system-wide, they're even more useful for the things you do every day. And not only that, now Siri offers helpful visual intelligence across platforms, along with integrated tools so you can write and edit with Siri virtually anywhere you type. As you get more done with Siri, you'll notice how it looks fluid and intuitive with a brand new design that reflects the power of Apple Intelligence. Let's take a closer look, starting with how Siri is a much more capable assistant. I want to get right into it and how can I get tickets? Okay, you have to enter a lottery to get the tickets. Schedule for opening weekend of the World Cup. There we go, there's the schedule. Me pick one. Siri's analyzing the 3 files. And check this out. Now, with spatial reframing, you can fix all these things after the photo was taken. And the perspective shifts, as if I had repositioned the camera in the original scene. This capability uses on-device spatial models, so you can preview the effect in real time. And editing your photos, all with privacy built in.
Our new OS releases will be available as developer betas today, with a public beta coming next month, and they will be available to users this fall. On a personal note, some of the greatest highlights of my time as CEO have been events like this. Sharing powerful new tools with all of you. All I need is good reads and some better sleep. I keep it calm so these drafts stay in calm sheet. I made the track, BandLab, Asana back to back. Ok, như vậy là sự kiện ngày hôm nay đã kết thúc. Mình đang bảo là cây cối trong mình rất là thích luôn đấy mọi người. Nó dày mà nó kiểu có thấp rất là đẹp. Điểm mới ở đây là sẽ gợi ý thời gian sử dụng theo từng nhóm ứng dụng. Cái này thì mình sẽ cấm trẻ sử dụng cái thời gian riêng cho từng ứng dụng, rất là hay đúng không? Thứ năm đó chính là trên iOS 27 này thì sẽ chống những cái nội dung nhạy cảm để nó được mạnh mẽ hơn. Cũng chưa có ăn trưa nữa cho nên là bây giờ chúng ta sẽ đi tới một khu trung tâm thương mại. Cách đây khoảng tầm 20 phút đi xe ô tô. Và từ đó thì chúng ta sẽ ăn trưa nha. Sau này cũng có những cái đồ ăn trưa mọi người, thì có rất là nhiều bạn đang ngồi ăn ở đây. Good afternoon. Yeah. Bây giờ thì mình đang ở trong một trung tâm thương mại có tên là Westfield Valley Fair. Cách khách sạn mình khoảng tầm 20 phút đi xe. Mục đích mình ra đây là mình muốn tìm mua quà cho mẹ Loan và Cam. Ở trên tầng 2 này thì có rất là nhiều quán ăn. Mình đang muốn ăn đồ châu Á hơn là đồ Tây. Đằng kia mình thấy có đồ Thái kìa. Khả năng thì mình sẽ ăn đồ Thái ở đằng kia nha. Phần bạt Thái và nước là hết 26 đô. Bắt buộc luôn. Tổng là 30 đô mọi người ạ. Đây là lần đầu tiên mình đi Mỹ. Nhưng mà mình thấy mọi người chia sẻ rất nhiều là cái việc tip ở đây là cái việc bắt buộc. Và khi mà nó hiện cái màn hình lấy lên thì mình chọn cái mức nào đấy tùy mình thôi. 15% bill. Thật ra 15% bill của 23 đồng là cũng cao mà. Trả cho bữa ăn này nó rơi vào khoảng tầm 30 đô. Cũng được. Đây là phần bạt Thái của mình gọi một phần bạt Thái gà. Trông cũng hấp dẫn đấy chứ. Xin mời mọi người nha. Sợi này nó sẽ giống như kiểu sợi phở của Việt Nam mình. Cái sợi bạt Thái nó khá là cứng. Nó giống như là mấy cái kiểu sợi phở khô đóng trong những cái túi lớn đấy mọi người. Khá là cứng. Nước sốt chua chua ngọt ngọt. Ăn cũng được. Thời tiết thì mọi người, buổi sáng với cả buổi tối rất là lạnh. Hôm qua lúc mà mình hạ cánh ấy, trời lạnh lắm. Nhưng mà bây giờ thì đang tầm buổi trưa, lại nóng, rất nóng luôn. Mình chắc cốp mặc áo khoác. Mình cảm thấy hơi buồn ngủ một chút ấy. Cho nên là chắc là chúng ta sẽ mua cà phê ha. Mà mình cứ nghĩ là bên này cái việc mà vlog ấy nó phổ biến cơ. Nhưng mà từ nãy đến giờ khi mà mình cầm máy vlog, mặc dù cầm điện thoại thôi nhưng mọi người cứ nhìn, mọi người cứ chỉ trỏ. Mình cứ nghĩ ở bên Mỹ thì cái việc vlog YouTube nó phải phổ biến chứ nhỉ? Ban nãy trong lúc mà ngồi ăn đồ Thái thì mình có tìm hiểu mọi người ạ. Có nghĩa là cái văn hóa tip ở bên Mỹ thì đúng là rất phổ biến. Và tại sao lại có cái văn hóa này? Bình thường thì những bạn mà đi làm những cái công việc phục vụ bàn, ví dụ như là trong các quán ăn, thì thường cái lương của họ sẽ thấp hơn cái lương cơ bản khá là nhiều. Chính vì vậy mà cái cuộc sống của họ để mà tốt hơn thì họ phải dựa vào tiền tip. Còn với những tiệm mà như lúc nãy mình ăn food court, đồ Thái hay là ví dụ như Starbucks này đi, thì khi mà các bạn thanh toán bằng máy POS, bằng máy tính tiền ấy, thì nó sẽ luôn luôn hiện cái phần là có tip hay không. Nhưng mà ngoài những cái phần trăm tip ra thì ở bên dưới nó sẽ có cái phần no thanh ấy mọi người. Có nghĩa là sẽ không tip cho những cái dịch vụ mà self service như thế này, mà chúng ta chỉ tip cho ví dụ như là chúng ta đi ăn hàng và có người phục vụ chúng ta thôi. Đó, cho nên là ở bên Mỹ cái văn hóa tip thì vốn là có. Nhưng mà bây giờ cái việc mà
sử dụng máy tính tiền nó rất là phổ biến. Chính vì vậy mà cái việc tip nó cũng trở nên phổ biến hơn, kể cả trong các tiệm food court hay là trong các cái quán cà phê take away như thế này. Những cái này thì không bắt buộc cho mọi người, nhưng mà nếu mà đi ăn quán ăn thì nên tip các bạn ấy, tại vì là cái lương của các bạn ấy thấp hơn cái lương cơ sở, lương trung bình rất là nhiều. Mình đang tìm mua cho mẹ heo kính mắt. Mình thấy cái kính này cũng xinh. Mình mua kính cho mẹ heo tại vì là đợt này thì bắt đầu vào hè Việt Nam rồi đúng không? Bên cạnh đấy thì đợt vừa rồi mẹ heo bị mất kính nữa, cho nên là đợt này trước khi đi thì mình cũng có ý định là kỷ niệm 11 năm ngày cưới thì mình cũng mua quà cho mẹ heo. Thì đợt này thì ở Việt Nam mình cũng vẫn chưa chuẩn bị được quà gì, thì thôi nhân dịp này thì mình mua cho mẹ heo. Mắt mình bắt đầu đỏ ngầu hơn rồi mọi người. Uống cà phê rồi mà nó vẫn không hết buồn ngủ. Đây mình đã mua xong kính cho mẹ heo đây rồi. Thật ra là ban đầu mình định mua hãng khác cơ, nhưng mà mình chưa có hãng đấy thì mình thấy cái này cũng đẹp nên mình cứ mua trước cho mẹ heo. Nhân viên khá là dễ chịu mọi người ạ, họ rất là niềm nở, vui vẻ ấy, tạo cho mình cảm giác cũng thoải mái. Tối ngày hôm nay thì mình với cả Luân gọi Uber Eats về. Thì đây là đồ Hàn Quốc, cơm canh Hàn Quốc với mọi người, cơm bò đậu phụ với cả banchan các thứ. Cập nhật liên tục công việc luôn. Cũng phải update những cái sự kiện hôm nay liên tục với mọi người. Đó, cho nên là bọn mình về phòng ăn luôn cho nó tiện. Thật ra tối nay thì bên vùng Đông Nam Á thì có tổ chức đi ăn tối. Mọi người xuống downtown để mà ăn taco với mọi người. Nhưng mà mình cũng hơi buồn ngủ một chút, với cả đầu tiên có cái kế hoạch riêng ấy, cho nên là mình không có đi ăn cùng mọi người. Chắc là ngày mai mình sẽ ăn cùng với cả mọi người sau. Bình thường ấy, thì các năm trước team Việt Nam mình hầu như sẽ là nhà báo và các bạn làm thuần về công nghệ. Nhưng mà năm nay thì họ có một chút cái sự đổi mới. Họ muốn mời những người làm về lifestyle nhiều hơn, vẫn có liên quan đến công nghệ, nhưng mà công nghệ áp dụng với cuộc sống. Cũng giống như là năm ngoái thôi, cái thời điểm mà ra mắt iPhone 17 ấy, mọi người, thì các nước khác họ cũng có rất là nhiều những cái KOL hay là những influencer liên quan đến mảng lifestyle cùng tới Apple Park để mà ra mắt cái sự kiện iPhone. Tại vì thực tế thì các thiết bị điện tử nó cũng sẽ liên quan đến cuộc sống rất là nhiều, đôi khi nó còn là một cái phụ kiện thời trang nữa. Quan điểm của mọi người bắt đầu càng ngày càng khác đi, thì sẽ song song vừa là những bạn làm về công nghệ và những bạn làm về đời sống. Thì cái đối tượng xem ấy nó cũng sẽ được mở rộng hơn, nó cũng sẽ gần gũi hơn với cả mọi người. Lẽ ra kế hoạch của mình đầu tiên hôm nay ấy là mình sẽ định đi ra một cái chỗ gọi là sông hay là hồ gì đó rất là rộng, cách khách sạn khoảng tầm 10 mấy phút đi xe để mà ngắm hoàng hôn vào lúc 8 rưỡi tối. Nhưng mà mình nhìn ngoài trời ấy thì thấy có rất là nhiều mây mà nghi là sẽ mưa. Lúc nãy xuống lấy cơm ấy thì nó đã mưa luôn rồi, thế cho nên là thôi hôm nay là để kèo ở nhà giải quyết hết tất cả những cái công việc này và ăn tối ở trong phòng luôn. Cam béo ơi. Hello, chào buổi sáng mọi người. Hôm nay thì thời tiết không có lạnh như là hôm qua và ấm hơn, nhưng mà trời hôm nay thì lại không có nắng. Hôm nay là một ngày thì mình quay những cái cảnh B-roll nó rất là đẹp ở Apple Park. Thì trời bây giờ mây nó đang xám xịt luôn đấy mọi người. Mong rằng là một chút nữa thì sẽ nắng hơn. Bây giờ đang là 8 giờ kém 15. Thì mình có hẹn với cả anh Hưng bên VN Express ấy, là tầm 8 rưỡi thì hai anh em sẽ đi qua một cái siêu thị để mình đi mua quà cho Cam. Mình mua thêm kiểu mấy cái sô-cô-la các thứ cho Cam mọi người. Sáng hôm qua thì mình vẫn bị jet lag mọi người ạ. Mình vẫn dậy vào lúc 4 giờ sáng giờ Mỹ. Sau đấy thì mình cứ nằm mãi, xong rồi lướt mạng nhắn tin với mọi người. Bây giờ mình mới để ý ở ngay ngoài sảnh khách sạn nó có những cái cây tùng đuôi trồn siêu đẹp luôn. Ở Việt Nam ấy mình cũng thích cây này lắm, nhưng mà tại vì là trong Sài Gòn nó nóng quá, với cả cái ban công của mình hướng Tây nó nóng ấy, không trồng được cái cây này. Ôi đẹp thế. Trông thích dã man. Cây cỏ ở bên này ấy mọi người, cái cây nó cứ thấp xong rồi tán nó dày ấy. Rất là đẹp, với cả nó có nhiều những cái bụi cỏ bên bờ kiểu như thế này này. Mình cũng không biết chính xác đây tên nó là cỏ gì. Xanh nó cũng đẹp nhá, mà kiểu khi mà nó úa đi rồi nó cũng sẽ tạo ra một cái không gian cũng rất là hay ho.
Cam rất là thích sô cô la mọi người, cho nên là chắc là mình sẽ tìm cái loại gì để hay hay lạ lạ để mình mua cho Cam. Mình rất là vui khi hôm nay đã mua được quà cho tất cả mọi người trong nhà. Ok, bây giờ cùng mình quay trở lại Apple Park nha. Buổi chiều tối ngày hôm nay sẽ là một ngày rất là bận đây. Cứ 30 phút thì sẽ có một chuyến shuttle bus để đưa mọi người từ khách sạn qua Apple Park. Bây giờ mình sẽ lên trên xe ha. Có một điều rất là thú vị là trong thời gian mà WWDC diễn ra ấy, thì toàn bộ vùng sẽ được Apple cấp Wi-Fi, sẽ giúp cho mọi người cập nhật mọi thứ lên mạng được một cách nhanh nhất. Trong thời gian sự kiện thì cà phê ở Visitor Center cũng không đón khách du lịch ngoài. Không gian trong khoảng 3 ngày sẽ được dành riêng cho các khách mời đến làm việc. Nếu như ai có thẻ media thì sẽ uống cà phê, đồ ăn, thức uống sẽ không giới hạn số lần nha. Sau buổi sự kiện chính, tất cả các tính năng được công bố thì hôm nay sẽ là những cái buổi chuyên sâu hơn, giúp cho chúng mình hiểu hơn về những tính năng mới được cập nhật trong lần này. Kia thì là tòa nhà văn phòng của Apple ấy mọi người, có cái hình tròn như phi thuyền ấy. Bên này thì là có một cái biểu tượng của WWDC năm nay. Bây giờ thì mình sẽ có một cái buổi để tìm hiểu thêm về một vài những cái tính năng mới. Ở đây thì ngoài việc bán rất là nhiều cái sản phẩm của Apple ra thì cũng sẽ có rất nhiều những cái đồ lưu niệm khác. Đây, áo thì mọi người có thể chọn hình, sau đó thì sẽ in lên áo phông trắng hoặc là phông đen các cái mẫu logo như thế này. Nếu mà bạn nào thích áo nỉ thì có thể mua áo nỉ này. Cá nhân mình thấy nha, là chất liệu của áo nỉ để đẹp hơn với mọi người. Áo nỉ phông cổ này, nó hơi đẹp ấy. Đồ cho bé này. Bên kia thì có cả áo hoodie nữa. Đây. Bên này thì là áo hoodie. Mấy cái áo giày mùa đông này rất đẹp hơn. Ngoài ra thì có mũ, logo, rồi các loại cốc sứ. Năm nay thì cái bình nước này đang rất là hot luôn. Đây, cái bình nước này nó đang rất là hot. Nó có màu trắng với cả màu xám nhé mọi người. Bây giờ đang là 8 giờ kém 20 tối. Còn mấy anh em Việt Nam mình là mắt đã chịu hết rồi. Đúng giờ ngủ. Đúng giờ ngủ rồi. Kiểu như vừa thức trắng đêm, giờ là thức trắng đêm. Công nhận, nhưng mà bây giờ chúng mình vẫn phải đi ăn một cái gì đã. Trời lạnh này, ăn lẩu là hợp lý rồi. Mà thôi. Các bạn Việt Nam đã rất là quen. Và mỗi lần mà mọi người đi Mỹ thì mọi người đều ăn ở đây. Đây, còn đây là lần đầu tiên chúng mình ở đây. Đây, anh đang bảo là đây có cho người có kinh nghiệm. Anh newbie không biết gì, đang định bảo là không biết chọn gì, chọn set ở giữa. Còn nước lẩu gì hả em? Dạ tụi em có là có sukiyaki, house broth, spicy miso với lại mì. Bình thường là anh hay ăn sukiyaki. Cái này ăn với trứng thì ngon. Chồng đĩa thịt đằng kia cao ngang mặt luôn. Đi lấy nước chấm nhé mọi người. Này giống mấy cô hồng gái. Mặt đập à.
Chào buổi sáng mọi người, hôm nay là ngày cuối cùng mình ở Mỹ. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Sáng rất là dễ chịu luôn. Mọi người nghe nhé, nó yên tĩnh này, xong rồi cây xanh, xong rồi có những cái bàn nó ngồi ngoài như thế này, mát mẻ, nắng ấm. Ở đây thì có rất là nhiều những cái loại bánh vào buổi sáng, mọi người có thể lấy thoải mái. Yeah, thank you very much. Cà phê latte nóng này, hoa quả và bánh. Ngồi mình đang dựng video. Đợt này thì Apple họ cho ra mắt iOS 27 mà có một cái tính năng mình nghĩ rằng là với những ai mà sao thích về chụp ảnh hay là làm về ảnh ấy, thì mọi người sẽ rất là thích cái tính năng này. Ví dụ như là bây giờ mọi người đang thấy cái bức ảnh này của mình nó như thế này đúng không? Bây giờ mình sẽ vào cái phần chỉnh sửa ở trong ảnh này. Đó, sau đây nó sẽ có một cái phần tool ở đây. Khi ấn vào thì sẽ có cái phần giữa ở đây là extend. Đó. Sau đấy thì mọi người sẽ có thể mở rộng cái ảnh này. Đây nhá, mọi người nhìn này. Đó, mọi người sẽ thấy bức ảnh nó đã được mở rất là rộng. Đây là bức ảnh gốc và đây là bức ảnh được mở. Những cái chi tiết xung quanh của mọi người nó rất là mịn. Cái này thì khi mọi người update lên iOS 27 thì nó sẽ có mặc định ở trong phần photo ở trong điện thoại luôn ha. Hôm qua thì mình cũng tranh thủ là mình ngồi và mình quay cái clip này và mình dựng luôn trên điện thoại đấy mọi người. À đây. Hôm qua mình cũng tranh thủ ngồi quay dựng luôn trên điện thoại đấy mọi người. Cinematic ở Apple Park. Buổi trưa ngày hôm đó thì mình và mọi người có thêm những cái buổi để trao đổi chuyên sâu hơn về những cái tính năng khác nữa. Ví dụ như là Siri AI này, hoặc là những cái tính năng để giúp an toàn bảo vệ trẻ em khi mà sử dụng các thiết bị điện tử. Công nghệ bây giờ thì chắc chắn là sẽ không thể nào thiếu trong đời sống của con người rồi. Và quan trọng nhất là chúng ta sẽ sử dụng những cái công nghệ đó như thế nào và mục đích sử dụng đó là gì. Mình sẽ sử dụng vào là mục đích hỗ trợ hay là phụ thuộc thì cũng tùy vào hành vi của cái người dùng thôi. Và mình cũng tin rằng là trong thời đại này, nếu như bạn nào hiểu và sử dụng công nghệ được một cách tối đa ấy, thì chắc chắn là cái tỷ lệ thành công trong cuộc sống cũng như là trong công việc thì cũng sẽ lớn hơn. Chiếc iPhone đầu tiên mình có là iPhone 4S và hồi đó thì cách đây mười mấy năm trước cơ. Cũng chỉ là một người dùng thông thường như tất cả những người khác thôi. Và mình cũng không nghĩ rằng là sẽ có một dịp mà mình được chính Apple mời đến tận đây và để cho mình trực tiếp trải nghiệm những cái công nghệ này được sớm nhất. Là mình cảm thấy cũng vinh dự và đây cũng như là một cái thành tựu nhỏ trong cái quá trình làm việc của mình. Mình vừa có một buổi để chia sẻ kỹ hơn về những cái tính năng được cập nhật trong iOS 27 để làm sao mà bảo vệ trẻ em. Thật ra thì mình thấy rằng là cái việc mà các con bây giờ sử dụng các thiết bị công nghệ ấy, mọi người nó rất là phổ biến luôn và cũng không nên cấm, vì đây là cái thời buổi công nghệ rồi mà. Mình nghĩ rằng là thời nào cũng như vậy thôi, cũng sẽ có những cái thiết bị điện tử hay là có những cái phương pháp giải trí mà thường là các em nhỏ sẽ rất là thích, nhưng mà phụ huynh đôi khi thì sẽ cấm đoán. Thì những cái thay đổi trong cái iOS mới này sẽ giúp chúng ta là vừa có thể kiểm soát được trẻ nhỏ từ xa, mà bên cạnh đó thì cũng vẫn để cho các em những cái khoảng thời gian làm sao để các em thoải mái. Mình đã về tới khách sạn rồi đây. Mình đang xếp đồ để tối nay thì sẽ bay về. Cái bộ mic của mình thì nó sẽ có hai cái phần nói, nhưng mà tình hình là không hiểu sao sáng nay mở hộp ra thì còn mỗi một bên, mà mình nhớ hôm qua là lúc mà ngồi ăn lẩu là mình đã rất là cẩn thận là mình đã cất nó rồi. Đây, bây giờ đang bị khuyết mất một bên. Đây, mình đang xem lại vlog mình quay là hôm qua mình cài ở cổ áo của cái áo phông này. Bây giờ mở vali ra hy vọng là có. Không mất như này là tại vì cái mic này nó là mic đôi ấy, mọi người, là khi mà vợ chồng mình đi du lịch hay là đi đâu quay vlog thì nó sẽ dành cho hai người ấy. Ok, tuyệt vời, nó còn trên cái áo mà hôm qua mình mặc. May quá. Tối ngày hôm nay thì mấy anh em đi cả ngày rồi cũng nhiều việc ấy, xong mọi người cũng phải xếp đồ đạc nữa thứ nữa, nên là mấy anh em gộp chung đơn gọi
cơm gà Hải Nam gọi Uber Eats ấy mọi người. Về ở bên Mỹ thì nếu mà mọi người di chuyển hay là mọi người cần ship đồ ăn thì mọi người có thể gọi Uber nhá. Nghỉ ngơi một chút xong rồi tối mấy anh em cùng đi ra sân bay với nhau thôi. Mỗi người sẽ bay một hãng hàng không khác nhau. Chắc giờ này thì anh Hưng đã đi ra sân bay trước rồi. Anh Hưng đi ra sân bay trước chúng mình 30 phút. Còn một chút nữa thì mình này với cả Châu Giang với cả Luân thì sẽ cùng nhau đi ra sân bay. Mình thì 1 giờ đêm bay, còn hai bạn thì sẽ bay vào lúc 12 giờ đêm. Bây giờ thì mấy anh em sẽ tản mát nhau ra check in trước, sau đó thì có thể là sẽ lại gặp nhau ở trong phòng chờ. Mình ở Starluck là ở quầy 4. Mình đã check in xong rồi, rất là nhanh luôn mọi người. Chiều nay mình uống 2 ly cà phê ở Apple Park cho nên là bây giờ 10 giờ tối mình tỉnh dã man, khác hẳn với 10 giờ tối ngày hôm qua. Như vậy là chuyến đi 3 ngày của mình đã kết thúc rồi, nhưng mà mình thấy đây là 3 ngày rất là chất lượng luôn đó mọi người. Truyền cảm hứng cho mình rất là nhiều. Mình biết cách họ làm việc ra sao này, môi trường công việc nó như thế nào, và gặp rất là nhiều những người giỏi và nghiêm túc với công việc của mình nữa. Cho nên đây cũng như là một cái cú sốc và tinh thần lại ấy, mọi người, để mình làm những cái công việc hiện tại của mình nó được chỉnh chu và nó được tốt hơn nữa. Và chắc là hẹn nước Mỹ vào một road trip thật là dài khi mà vợ chồng mình quay lại nha. Bây giờ thì mình rất là nhớ nhà rồi, tại vì là mình muốn mang những cái món quà mà mình mua ở đây về cho mẹ Loan này, cho Cam này và cho Chun Chan nữa. Nếu như mọi người đã xem đến đây rồi thì mọi người hãy thả cho mình một biểu tượng điện thoại này hay là một biểu tượng máy tính. Cảm ơn mọi người rất là nhiều vì đã xem hết video này và hẹn gặp mọi người ở những video tiếp theo nhé.